Cháu đã 6 tuổi nhưng vẫn chưa biết nói. Nhưng chị dâu lại bảo đó là quý nhân trì hoãn. Tôi nghi ngờ đó là dấu hiệu của tự kỷ, nên khuyên chị dâu sớm đưa cháu đi kiểm tra. Nếu không, khi lớn lên sẽ khó hòa nhập xã hội. Sau này, tôi giúp cháu học tập, giúp cháu thi đậu một trường đại học bình thường. Thế nhưng chị dâu lại rất không hài lòng. Ba còn nói với cháu, con vốn là thần đồng, có thể dễ dàng vào được Đại học Thanh Hoa. Nhưng bị cô dạy dỗ đến ngu đi. Giờ chỉ có thể học một trường đại học hạng 2. Cháu trai, vì nghĩ mình bị thiệt thòi trí tuệ, nên đã ghét tôi. Một lần, cháu đẩy tôi ngã xuống ban công. Khi mở mắt ra, tôi trở về thời điểm cháu học mẫu giáo, ngày diễn văn nghệ của trường. Trên sân khấu đỏ rực, các bạn nhỏ đang nắm tay nhau hát múa vui vẻ. Chỉ có cháu trai Diệu Tổ của tôi ngồi co ro ở góc, không chịu di chuyển, khác hẳn với bầu không khí vui tươi này. Lúc này, cô giáo tốt bụng tiến lại khuyên cháu, nhưng cháu bỗng trở nên kích động. Đột nhiên cắn cô giáo ngã xuống. Phụ huynh dưới khán đài thì xì xào bàn tán. Họ nhìn về phía chị dâu, người ngồi hàng ghế đầu. Nhưng chị dâu lại cười ha hả, con trai tôi thật giỏi. Đúng là một hiệp sĩ nhỏ dũng cảm. Còn tôi đỡ cô giáo dậy. Cô giáo không giận dữ, thay vào đó nhắc nhở chị dâu, triệu chứng của bé có vẻ giống tự kỷ, nên đưa bé đến bệnh viện kiểm tra sớm. Nhưng chị dâu lại tức giận mắng, con tôi rất thông minh. Nó chỉ không thích nói chuyện thôi. Những tiết mục múa đơn giản như ở mẫu giáo, nó đâu thèm tham gia làm gì. Bạn cố tình gây sự vì Diệu Tổ đấy bạn phải không? Nói xong, bà quay sang tôi, Tư Tư, bạn không học sinh học y dược sao? Bạn nói xem, có đúng không? Nghe câu hỏi quen thuộc này, tôi chợt nhận ra mình đã tái sinh. Triệu chứng của Diệu Tổ thực sự phù hợp với tự kỷ, cần được can thiệp điều trị sớm. Nhưng nhớ lại bi kịch kiếp trước, tôi mỉm cười, Diệu Tổ chắc chắn không phải người bình thường, tương lai nhất định sẽ thi đậu Đại học Thanh Hoa. Chị dâu nghe xong tỏ ra hài lòng. Bà tự hào nhìn quanh mọi người. Nghe thấy chưa? Con trai tôi, Diệu Tổ nhà tôi, là đứa trẻ thông minh nhất. Tất cả các bạn đều ghen tị với nó. Còn tôi chỉ lạnh lùng trong lòng. Ta muốn xem kiếp này Diệu Tổ sẽ ra sao. Thời gian dần trôi qua. Hành sáu của cháu ngày càng bất thường. Vì không hoàn thành bài tập, chị dâu liên tục bị giáo viên gọi điện nhắc nhở. Một hôm, sau khi cúp máy, bà cáu kỉnh phàn nàn, cái gì mà thầy cô phá đám. Con dám giao bài tập về nhà nữa chứ? Hiện nay ở nước ngoài đang thịnh hành giáo dục hạnh phúc. Không cần phải làm bài tập. Mẹ tôi cũng hỏi tôi, Từ từ, con học giỏi như vậy, có thể giúp Diệu Tổ cùng làm bài tập không? Dạy dỗ nó một chút nhé. Kiếp trước, tôi đã vất vả dạy kèm cho Diệu Tổ. Cuối cùng lại bị chị dâu